Rồi bây giờ bắt đầu đi trên cái đường màu trắng thôi nha. Thằng nào đi ra khỏi cái đường màu trắng là thua nha. Đi thôi, đi trên cái đường màu trắng. Ồ, em giáo Huy đi nhanh mà sao anh Khôi đi chậm quá vậy anh Khôi? Em giáo Huy vẫn đang đi trên cái đường màu trắng. Em giáo Huy đi... Ồ, anh Khôi nha, bỏ cái chân xuống rồi nha. Thấy anh Khôi bỏ cái chân xuống rồi đó. Em giáo Huy vẫn đang đi trên cái đường màu trắng. Đang chuẩn bị về đây. Anh Minh còn đây là anh Minh Khôi vẫn đang đi trên cái đường màu trắng. Tí nữa hai anh em đụng nhau ở góc kia rồi. Tiếp tục đi trên cái đường màu trắng. Đi giỏi thế. Hai anh em đi giỏi thế. Ồ, đó, đang đi trên đường màu trắng nè, thấy chưa? Thấy đi giỏi chưa? Ha ha. Bây giờ quẹo hay đi thẳng đây? Em giao Huy cuối cùng đã quyết định là đi thẳng. Còn anh Minh Khôi đang ở một phần xa bên kia đi trên cái đường màu trắng. Quẹo hay đi thẳng đây? Anh Minh Khôi đã quyết định quẹo. Các bạn thấy xấu không?
đường màu trắng, bạch nhộng và vất vả. Anh Minh Khôi đã tìm thấy được một cái thùng nước, một cái ca nước. Anh Minh Khôi đang uống nước. Hồi nãy là anh Minh Khôi chén cái ly cho nó sạch, còn bây giờ anh Minh Khôi uống nước, uống hết một ly luôn. Nó lại chạy theo cái đường màu trắng rất mệt. Đây, đây là cái máy bay đây. Ồ, máy bay đang bay trên bầu trời. Anh Minh Khôi đang chạy theo cái máy bay trên bầu trời. Yeah. Ơi mất rồi. À bây giờ tới em Giáo Huy. Em Giáo Huy chán ly nước. Giờ em Giáo Huy uống nước. Sau khi chạy theo cái đường màu trắng bạch nhộng và vất vả, em Giáo Huy ấn khoai sao nó không ra nước. Có nước chưa? À có nước rồi. Uống tí khác. Em Giáo Huy uống tiếp. Bởi vì quá khát. Có nước không con? Có nước. Uống được. Tốt. Nước nóng hả? Cái này để dưới trời nắng nóng, nước thành nước nóng. Uống xong. Ôi trời, tự nhiên anh lại nói lại. Vô quá, vô quá. Nhiều cậu bé xin quá. Ê cậu bé xin, cậu bé xin. Đâu? Đó là con chuồn chuồn. Bay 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 bay. Ồ bay đâu mất rồi. Đây đây. Ồ đừng đừng. Con chuồn chuồn đấy. Ôi bay đâu rồi. Bay đâu rồi. Đi tìm chuồn chuồn. Thank you.
đi theo con chuồn chuồn. Nó sợ quá, nó bay qua bên cái lưới bên kia để nó đậu rồi.